Đừng so sánh đội tuyển này với đội tuyển Anh hoặc đội tuyển Tây Ban Nha bởi vì họ quá yếu. Gibraltar có đội tuyển bóng đá riêng dù không phải là một quốc gia độc lập. Họ đã được UEFA công nhận, đồng thời cũng là thành viên của FIFA. Nhờ đó có thể dự vòng loại Euro, World Cup hay là Nations League. Nhưng đội tuyển này luôn là đội tuyển thuộc nhóm yếu nhất thế giới, thường xuyên đứng khoảng trên dưới thứ hạng 200 trên bảng xếp hạng FIFA, tức là thấp hơn đội tuyển Việt Nam cả 100 bậc. Lý do rất dễ hiểu, Gibraltar chỉ có vài chục nghìn dân, diện tích chưa tới 7 km vuông. Nguồn cầu thủ thì ít đến mức đội tuyển thường gồm những người vừa đá bóng vừa làm cảnh sát, làm lính cứu hỏa, giáo viên hoặc nhân viên văn phòng. Video này sẽ không nói về bóng đá mà nói về lịch sử của nơi này. Bóng đá chỉ là một câu chuyện để gợi mở. Gibraltar vì sao từng là một phần của Tây Ban Nha nhưng bây giờ lại thuộc Anh? Thì bạn đang nhìn thấy ở trên bản đồ đó chính là Gibraltar. Gibraltar nằm ở tận cùng phía nam của Tây Ban Nha, phía bắc chính là Tây Ban Nha, ở phía đông là Địa Trung Hải, phía tây là vịnh Gibraltar, còn phía nam chỉ cần nhìn qua một eo biển hẹp là thấy bờ biển châu Phi. Và ở đây có một eo biển rất nổi tiếng mang tên eo biển Gibraltar. Nói Gibraltar là một phần lãnh thổ Tây Ban Nha thuộc Anh cho dễ hình dung, nhưng về pháp lý cần nói chính xác hơn. Gibraltar là một lãnh thổ hải ngoại của Anh, nằm trên bán đảo Iberia và tiếp giáp trực tiếp với Tây Ban Nha. Tây Ban Nha vẫn đòi chủ quyền, nhưng Anh đã quản lý nơi này liên tục hơn 3 thế kỷ. Nơi này chỉ rộng 6,8 km vuông, tức là còn nhỏ hơn nhiều phường ở các thành phố của Việt Nam. Vậy mà nó đã khiến Anh và Tây Ban Nha tranh luận từ thời đại tàu chiến dùng buồm cho đến thời máy bay phản lực và hộ chiếu điện tử. Về cư dân của Gibraltar, toàn bộ cư dân của Gibraltar chỉ khoảng 39.000 người, tức là gần bằng sân Mỹ Đình, còn ít hơn dân số của nhiều xã của Việt Nam. Với diện tích chỉ khoảng 6,8 km vuông, mật độ dân số ở đây lên đến 5.700 người trên mỗi km vuông, thuộc vào hàng cao nhất châu Âu. Đất đai quá chật hẹp vì phần lớn diện tích là núi đá, nên người dân phải xây nhà cao tầng, thậm chí là lấn biển để mà mở rộng chỗ ở. Mỗi ngày lại có khoảng 15.000 đến 17.000 lao động từ Tây Ban Nha vượt biên sang Gibraltar làm việc, rồi tối về nhà, khiến ban ngày nơi đây đông đúc hơn rất nhiều so với dân số thực. Như vậy là số người lao động nước ngoài bằng cả một nửa dân số thực. Ngày nay, người Gibraltar mang quốc tịch Anh, nói tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức, nhưng cuộc sống hàng ngày họ lại sử dụng rất nhiều tiếng Tây Ban Nha. Thậm chí có một phương ngữ đặc trưng gọi là Lanito. Cái ngôn ngữ này thì pha trộn giữa tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha, đôi khi chêm thêm vài câu gốc Ý, Manta và cả Do Thái. Nhiều người Gibraltar có thể chuyển qua lại giữa nhiều ngôn ngữ trong cùng một câu nói. Về thu nhập, nếu tính theo thu nhập bình quân đầu người thì Gibraltar thuộc nhóm cao của châu Âu. Thu nhập bình quân đầu người ước tính khoảng 50.000 đến 70.000 đô một năm tùy cách tính, cao hơn đáng kể so với Tây Ban Nha và gấp nhiều lần mức trung bình của thế giới. Mức này thì gấp hơn chục lần Việt Nam. Điều đáng nói là Gibraltar gần như là không có nông nghiệp, chẳng có công nghiệp nặng, cũng chẳng có tài nguyên thiên nhiên nào đáng kể, đất quá ít và quá bé. Họ giàu nhờ vị trí địa lý và mô hình kinh tế. Cảng biển cung cấp dịch vụ rồi là tiếp nhiên liệu cho hàng chục nghìn tàu mỗi năm. Ngành tài chính và bảo hiểm phát triển mạnh, cùng với thương mại điện tử, trò chơi trực tuyến, du lịch và dịch vụ ngân hàng. Thuế ở đây cũng tương đối thấp và thu hút nhiều công ty quốc tế đặt trụ sở. Thế nên mới có hơn vạn người Tây Ban Nha sang đây để đi làm mỗi ngày. Nhưng vì sao Anh lại có Gibraltar thì trước hết phải nói về tầm quan trọng của Gibraltar. Hãy nhìn vào vị trí của nó. Gibraltar nằm ngay cửa ngõ eo biển cùng tên, nơi Đại Tây Dương thông với Địa Trung Hải. Phần hẹp nhất của eo biển chỉ khoảng 14 cây số, gần đến mức từ châu Âu nhìn sang được châu Phi. Đây là cánh cửa mà tàu thuyền muốn từ Đại Tây Dương tiến vào Địa Trung Hải hoặc từ Địa Trung Hải ra các đại dương hầu như đều phải đi qua. Mà Địa Trung Hải là vùng biển như thế nào? Địa Trung Hải là vùng biển bên trong có Tây Ban Nha, có Pháp, có Italia, có Hy Lạp, có Thổ Nhĩ Kỳ, có khu vực Bắc Phi và các tuyến đường dẫn đến kênh đào Suez. Gibraltar chính là cánh cửa ở Địa Trung Hải. Ai đứng ở cánh cửa này sẽ quan sát được người nào bước vào, người nào đi ra, khi nào có thể tiếp tế nhiên liệu, sửa chữa tàu chiến, triển khai radar, hỗ trợ lực lượng hải quân. Trên mảnh đất nhỏ này nổi bật với một khối đá vôi khổng lồ cao hơn 400 mét, thường được gọi là núi đá Gibraltar. Nó dựng lên như một pháo đài tự nhiên, mặt phía đông gần như một bức tường đá, còn phía tây thì dân cư và bến cảng. Ngày xưa, cái thời chưa có công nghệ thì vị trí này cao, dễ phòng thủ, quan sát được tuyến hàng hải và có cảng trú ẩn. Như vậy đúng là một món quà trời cho với một cường quốc biển như là Anh. Còn việc Anh có Gibraltar thì nó như thế này. Đó là câu chuyện khi vua Carlos đệ nhị của Tây Ban Nha qua đời vào năm 1700 mà không có người kế thừa. Ngai vàng được truyền cho Philippe xứ Anjou
cháu của vua Louis XIV nước Pháp. Điều này khiến các cường quốc châu Âu lo Pháp và Tây Ban Nha sẽ hợp nhất dưới cùng một vương triều, tạo nên một siêu cường áp đảo. Vì vậy, Anh, Hà Lan và Áo ủng hộ ứng viên của nhà Habsburg, mở màn chiến tranh kế vị Tây Ban Nha diễn ra từ năm 1701 đến năm 1714. Trong cuộc chiến, Gibraltar trở thành mục tiêu chiến lược vì nằm ngay cửa ngõ Địa Trung Hải. Và vào năm 1704, hạm đội Anh, Hà Lan đã chiếm được mỏm đá này. Tây Ban Nha nhiều lần phản công nhưng đều thất bại vì Gibraltar có địa hình phòng thủ gần như một pháo đài tự nhiên. Đến Hòa ước Utrecht vào năm 1713, Tây Ban Nha đã chính thức nhượng Gibraltar cho Anh vĩnh viễn. Đổi lại, vua Philip đệ ngũ được công nhận là vua Tây Ban Nha. Tuy nhiên, hiệp ước cũng quy định rằng nếu một ngày nào đó Anh từ bỏ Gibraltar thì Tây Ban Nha sẽ có quyền ưu tiên nhận lại trước bất kỳ quốc gia nào. Chính điều khoản này cùng với vị trí chiến lược đặc biệt của Gibraltar đã khiến tranh chấp chủ quyền giữa Anh và Tây Ban Nha kéo dài suốt hơn 300 năm cho đến tận ngày nay. Vấn đề ở chỗ, Anh chưa bao giờ có ý định từ bỏ cả. Càng về sau, Gibraltar càng chứng minh giá trị của mình. Trong Thế chiến thứ hai, hàng chục km đường hầm được mở rộng bên trong núi đá Gibraltar. Bên trong có kho đạn, bệnh viện, trung tâm chỉ huy, nơi ở và hệ thống hậu cần. Nhìn từ bên ngoài chỉ thấy một khối núi đá, nhưng bên trong từng giống như một thành phố quân sự bí mật. Sau hơn 300 năm, cư dân ở nơi đây đã hình thành một bản sắc riêng. Vậy, người Gibraltar muốn thuộc về ai? Họ muốn thuộc về Anh hay là họ muốn thuộc về Tây Ban Nha? Năm 1967 thì Gibraltar đã tổ chức trưng cầu dân Ý về tương lai. Cử tri được lựa chọn giữa việc chuyển sang chủ quyền Tây Ban Nha theo những điều kiện do phía Tây Ban Nha đề xuất, hoặc tiếp tục duy trì quan hệ với Anh và phát triển các thể chế tự quản. Kết quả áp đảo nghiêng về việc tiếp tục thuộc Anh. Khoảng 99,6% số phiếu đã lựa chọn phương án này. Tây Ban Nha khi đó dưới chế độ của Francisco Franco đã phản ứng gay gắt. Sau đó thì Tây Ban Nha đã đóng cửa toàn bộ biên giới trên bộ với Gibraltar, cắt đứt liên lạc trực tiếp giữa Gibraltar và khu vực lân cận, có thể nói là cô lập Gibraltar. Hàng nghìn lao động Tây Ban Nha bỗng dưng mất việc, các gia đình có người thân sống ở bên kia hàng rào bị chia cắt. Biên giới chỉ được mở lại từng phần vào năm 1982 và hoàn toàn vào năm 1985, khi Tây Ban Nha chuẩn bị hội nhập sâu hơn với châu Âu. Quãng thời gian bị cô lập ấy lại khiến bản sắc Gibraltar mạnh mẽ nhiều hơn. Nhiều người thì cho rằng họ đã bị Tây Ban Nha trừng phạt chỉ vì lựa chọn tiếp tục gắn bó với Anh, vì vậy lại càng không muốn đặt tương lai của mình vào Tây Ban Nha. Đến năm 2002, Anh và Tây Ban Nha lại từng thảo luận phương án chia sẻ chủ quyền, và Gibraltar thì lại tổ chức trưng cầu dân Ý, và gần 99% người bỏ phiếu phản đối việc Anh và Tây Ban Nha đồng quản lý. Ngày nay, Gibraltar có nghị viện và chính quyền tự quản, phụ trách phần lớn công việc nội bộ. Anh chịu trách nhiệm chính về quốc phòng, đối ngoại và một số vấn đề an ninh. Quốc vương Anh là nguyên thủ, được đại diện tại Gibraltar bởi thống đốc. Vì vậy nơi đây không phải là một quốc gia độc lập, cũng không phải bộ phận cấu thành Vương quốc Anh giống như là nước Anh, Scotland, Wales hay là Bắc Ireland. Nó là một lãnh thổ hải ngoại của Anh với quy chế riêng. Không gian sống ở đây rất chật, núi đá chiếm phần lớn diện tích, khiến việc xây dựng trở nên quý như vàng. Gibraltar phải lấn biển để mở rộng khu dân cư, bến cảng và cơ sở thương mại. Sân bay nằm ngay sát biên giới Tây Ban Nha, đường băng vươn ngang qua eo đất hẹp. Trước đây, tuyến đường chính còn cắt qua đường băng, tạo nên cảnh tượng ô tô phải dừng lại mỗi khi máy bay cất cánh hoặc hạ cánh, một cảnh tượng nổi tiếng và hiếm có tại Gibraltar. Không chỉ tranh chấp phần đất Gibraltar, Anh và Tây Ban Nha còn bất đồng gay gắt về vùng biển bao quanh mỏm đá này. Phía Anh cho rằng một lãnh thổ ven biển đương nhiên phải có lãnh hải, và Gibraltar vì thế được quyền kiểm soát vùng biển rộng 3 hải lý, tức là khoảng 5,6 km tính từ bờ. Nhưng Tây Ban Nha lại phản bác rằng hiệp ước vào đầu thế kỷ 18 chỉ nhượng bộ thành phố, lâu đài, cảng và các công sự cho Gibraltar, chứ không hề nhắc đến việc nhượng luôn vùng biển xung quanh. Nói nôm na thì phía Tây Ban Nha cho rằng Anh được giữ ngôi nhà nhưng không có nghĩa được lấy luôn cả cái sân ngoài cửa. Chính sự khác biệt này khiến vùng biển quanh Gibraltar thường là nơi diễn ra những màn mèo vờn chuột giữa tàu tuần tra đôi bên. Tàu cá Tây Ban Nha đôi khi đi vào khu vực mà Anh coi là lãnh hải Gibraltar, còn tàu tuần tra Anh lập tức xuất hiện để yêu cầu rời đi. Trong một số trường hợp, tàu công vụ Tây Ban Nha cũng tiến vào để khẳng định họ không công nhận chủ quyền biển của Anh. Hai bên từng nhiều lần tố cáo nhau xâm phạm lãnh hải, quấy rối tàu cá hoặc có hành động khiêu khích, nhưng nhìn chung đều cố giữ căng thẳng dưới ngưỡng xung đột. Bởi vậy, vùng biển nhỏ quanh Gibraltar nhìn thì yên ả, nhưng thực chất lại là một trong những vùng nước nhạy cảm nhất của Tây Âu. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story.
đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.